Here, third day in Đà Lạt. What's your Rời Sài Gòn náo nhiệt, mình và Nghiêm bắt một chuyến xe trở về với Đà Lạt mộng mơ, nơi mà tưởng chừng như mới là ngày hôm qua, nhưng đã là 3 năm kể từ khi lần cuối mình đặt chân tới đó. Đáng nhẽ ra là chuyến đi của mình thì khoảng tầm 6 tiếng thôi, nhưng mà sau đó thì mình biết được là bác Tài mình ngủ quên khoảng 2 tiếng lận, nên mình tới sau một chút. Thực ra thì mình không quá là căng thẳng về thời gian và cũng có book khách sạn từ đêm hôm trước để có thể nghỉ khi mà tới Đà Lạt sớm. Nên lúc đó mình nghĩ là thôi bác Tài ngủ đủ thì đi sẽ an toàn hơn, còn hơn là bác mệt xong rồi cố lái xe trong lúc buồn ngủ ấy. Vì lúc này mới là ngày thứ 3 ở Việt Nam thôi, cho nên là mình vẫn còn rất là trái múi giờ. Nên là mình phải ngủ đủ một giấc thì mới có thể dậy để đi ăn trưa được. Sau đó là chuẩn bị di chuyển sang Cam In. Tối nay mình sẽ ở Cam In một đêm. But did you see the mic? Yeah, all good. Tụi mình vừa được một quả hơi gọi là hú hồn hú vía, bởi vì cái nạm cá vàng của mình bảo Nghiêm là đưa mình cái camera, bởi vì là mình muốn quay một vài thứ, xong rồi mình để quên ở trên xe taxi luôn. Bằng một cách nào đó hình như là chú taxi nhìn thấy, cho nên là chú đưa cho các bạn nhân viên lễ tân. Tại vì mình không biết, cho đến lúc mà mình kiểu tới phòng rồi, xong Nghiêm hỏi là camera đâu, xong mình kiểu chết rồi, camera đâu, xong còn cố kiểu tìm để gọi Grab, xong may quá lúc bạn nhân viên đưa được đến vali đến thì bạn ấy lại đưa cái luôn ngay, bạn bảo là hình như ở trong taxi. Có tam ba bận nhưng mà mình sẽ, đây là bài học nhớ đời của mình. Điểm đặc biệt của Đà Lạt là có 4 mùa trong một ngày, và bây giờ đang là mùa hè. What are you doing? Vào tháng 2 năm 2024, khi mà tụi mình ở Camp In, họ đã dừng nhận khách lưu trú. Nhưng mà vì tụi mình đặt từ khoảng mấy tháng trước lận, cho nên là họ vẫn phục vụ tụi mình. Không biết là bây giờ họ đã mở lại chưa, nhưng mà nếu chưa thì khá là tiếc. Tại vì thực sự mình thấy concept ở đây rất là hay và khác biệt.
đó ngoài vài người tới thăm để ăn trưa, ăn tối hoặc là uống cà phê, thực ra có mỗi tụi mình cộng với vài bạn nhân viên ở qua đêm trên khu vực này. Nên là kỳ nghỉ này mình thấy thật là trọn vẹn, đúng với định nghĩa ngắt kết nối. Chỉ có tụi mình và vài chú động vật dễ thương này ở giữa khu rừng núi. Why are you harassing it? Today's episode. Today's podcast. Third day in Vietnam. 2 days of traveling, yeah. No. The first day was in Ho Chi Minh, second day Ho Chi Minh. We took a sleeper bus and then now we're here, third day in Đà Lạt. What's your impression so far? Oh, it's your second time coming back. Yeah, but the second time is in the south of Vietnam. So that's something new. So far so good, yeah. Something different. From weather conditions to scenery. Do you know that Đà Lạt is known to have 4 seasons in a day? I've experienced 2 so far. Yeah. So, well, actually 3. In the morning, it's a bit of a spring vibe, so a bit cold. At noon was summer, it was properly hot. We feel like we were boiling in that cabin. And Now you can feel the breeze. now you can feel the breeze, so it's full. And then I want to maybe experience the fourth. maybe doing dinner is our winter. But, you know, winter has its own beauty. As long as it doesn't rain, I'm fine with it. I can wear a jacket and stuff like that. Ở Cam In có một chiếc bàn ở giữa hồ rất là xinh. Theo như mình biết thì thường họ sẽ tính phí nếu như mà mình muốn sử dụng cái bàn đó. Thế nhưng mà bởi vì hôm đó chỉ có mình và Nghiêm ở trong khuôn viên thôi, nên là các bạn nhân viên đã hỗ trợ tụi mình không mất phí một tí nào. We give it only to special people. Exactly. Cheers. Cho đến bây giờ mình vẫn nhớ như in cảm giác, cảnh vật, mùi vị và âm thanh của bữa tối hôm đó. Good morning. How was your sleep last night? Good, good. Apart from us waking up at 3 a.m. Oh yeah, but that's still like jet lag. Yeah, and then I texted my friend happy birthday, and he was like, "Oh, what time is it there in Vietnam?" I said 3:30 in the morning. We are still jet lag. She's good. Yeah, em cảm ơn. Sau khi check out ở Cam In, tụi mình di chuyển tới hẻm Mai Dong, nơi mà tụi mình sẽ ở trong 2 đêm tới. Tell me your first impression. Zen. Of you. Vì phòng chưa có chuẩn bị xong nên tụi mình chỉ tới để gửi đồ và thuê xe máy. We're going to a bistro that is all the way in the woods. It's a 30 minutes bike ride, and this is my driver. Sau khoảng 25 phút lái xe máy thì tụi mình đã tới với rừng thông Mer Farm and Bistro. Mình đã lưu địa điểm này từ khoảng 3 năm trước rồi cơ, nhưng bây giờ mới có dịp ghé thăm. Đúng như tên gọi của nó thì đây là một nhà hàng nằm giữa rừng thông. Where are we heading? Ngoài ra, trong khuôn viên còn có Mer Farm là nông trại và Mer Stay là nơi cho khách lưu trú. Tất cả đều theo dạng phát triển bền vững. You want salmon more? Alohito. Okay, passion. What is that? The formal. In Cameroon. And Cameroon. Yes.
Alright, we are descending now, and the reason is that Lady Zen found a snake on the way, A big one. big one, and made her, yeah, Weren't you scared as well? Were you? it's not scared, it's just a snake. The snake made the appearance. You might attack. It might attack as well, yeah. And some dancing leaf, yeah. Cool. Off we go. Next stop is a lake. Crossover. Mbappe. Big one, small one. No. Oh. Are you excited? Very. Adrenaline pump. What we're gonna go. Mình cũng không nhớ rõ giá của trò chơi xe trượt thác này, nhưng mà khu Datanla này còn có cả những trò chơi mạo hiểm như là zipline hay là một vài môn thể thao mạo hiểm khác nữa. Break. Câu chuyện Đà Lạt của tụi mình vẫn còn một tập nữa và cả thời gian chúng mình ở Nha Trang nữa. Cảm ơn mọi người đã xem tới đây nha. Hẹn mọi người video sau. Toodles!